bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn con ốc sên này nó bám vào cái này. Em từ để nó hỏi bạn này vì sao bạn đấy leo trên đây làm gì và bạn có mát không? Hello, bạn leo trên đấy làm gì? Bị mát. Thế thì bạn có lặn hay bạn lại có lặn hay man? Mát. Mát à? Được rồi. Giờ tôi đến giới thiệu mọi người tên tớ ở nhà tôm. Giờ tôi làm đội thủ mơ. Wow wow wow. Chú ôm. Wow, cái mũ của chú ôm. Giờ tôi chiếc tàu. Wow, tên tớ là tôm này. Nó hay không được nào. Giờ tớ không. Đây. Giờ tớ để xếp toàn lâu đài. Để Xếp này lâu lắm nhỉ? Thế là thế nào? Vì clip này nó lâu. Thế thôi nhé, khi nào xếp xong thì quay clip khác nhá. Không. Rồi xếp xong rồi quay. Ok không? Bye bye đi. Bye bye mọi người đi nghe. Bye bye các bạn đi con. Bye bye các bạn.